Chào các bạn đến với Lên Tennis. Trong video này mình sẽ đan một cái mẫu vận thần có hình dạng giống như hình mẫu này có thể được dùng trong đan áo len hoặc là đan khăn choàng. Bây giờ chúng ta bắt đầu thôi. Thì ở đây để tiện theo dõi, mình tóm tắt các dòng đan của chúng ta như trong hình. Ở đây mình lấy ví dụ đan cho 13 dòng. Mình đánh dấu từ 1 cho đến 13, tính từ dưới tính lên. Và để đan mẫu này chúng ta cần 32 mũi. Mình sẽ đánh dấu từ 1 cho đến 32, từ phải sang trái. Thì hình ảnh mà các bạn đang thấy chính là mặt phải của miếng đan. Mỗi cái ô vuông trong hình nó sẽ tương ứng với một mũi đan. Những cái ô vuông trống nó sẽ tương ứng với mũi đan lên. Trong khi những cái ô đan có dấu X là tương ứng với mũi đan xuống. Ngoài ra thì những cái ô có những cái dấu nghiêng trái hoặc là nghiêng phải nó sẽ tương ứng với đan vận thần. Thì nhìn từ cái mặt phải của miếng đan, thì chúng ta thấy ở dòng đầu tiên chúng ta bắt đầu từ cái ô vuông màu xanh, thì đây là một ô trống, nó sẽ tương ứng với một mũi đan lên. Tiếp theo đó là hai mũi đan lên. Sau đó nữa thì các bạn sẽ thấy có hai mũi đan xuống, rồi hai mũi đan lên. Sau đó thì chúng ta sau đó thì tương ứng với 6 mũi đan vận thần. Sau 6 mũi đan vận thần nó là hai mũi đan lên, rồi hai mũi đan xuống, rồi là hai mũi đan lên. Và kế đến nó là tương ứng với 6 mũi đan vận thần. Sau 6 mũi đan vận thần này là hai mũi đan lên, hai mũi đan xuống, và 3 mũi đan lên. Từ dòng 2 đến dòng 6 thì khá là đơn giản. Các mũi đan của chúng ta tương tự như ở dòng 1, nhưng chúng ta không đan vận thần. Các mũi đan vận thần sẽ được thay thế bằng mũi đan xuống. Từ dòng 7 trở đi thì các anh chỉ lặp lại các dòng đan từ 1 đến 6 cho đến khi các bạn đạt độ dài mong muốn. Thì các bạn lưu ý đây là hình ảnh mặt phải của miếng đan. Thì trong quá trình đan các bạn có thể đổi tay đan, và khi đó các bạn sẽ đan ở mặt trái của miếng đan. Thì trong trường hợp đó, ở những cái chỗ nào tương ứng với mũi đan xuống thì các bạn sẽ thực hiện đan mũi đan lên, và ngược lại. Thì chẳng hạn ở đây các dòng số 2, dòng số 4, dòng số 6 là các dòng mà chúng ta sẽ đan ở mặt trái. Thì đối với các dòng này chúng ta sẽ bắt đầu với 3 mũi đan xuống thay vì 3 mũi đan lên. Tiếp theo đó là hai mũi đan lên, sau đó là hai mũi đan xuống, tiếp sau đó là 6 mũi đan lên, vân vân, cứ như vậy các bạn đan cho đến hết dòng. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đan. Thì ở đây mình đã lấy sẵn 32 mũi ha. Thì ở dòng đầu tiên các bạn sẽ đan bắt đầu với 3 mũi lên, như chúng ta đề cập ở trong cái hình ở trước đó. Sau đó nó là hai mũi xuống, tiếp tục là hai mũi lên, sau đó là phần đan vận thần. Thì phần đan vận thần chúng ta có 6 mũi, thì các bạn dùng cái cây kim vận thần, các bạn lấy ra cho mình 3 mũi và các bạn đặt ở đằng trước. Sau đó chúng ta đan 3 mũi xuống. Sau khi xong 3 mũi xuống thì các bạn đưa 3 mũi đan của ta ngược trở lại kim trái, và chúng ta đan 3 mũi xuống tương ứng. Sau phần đan vận thần các bạn sẽ đan cho mình 2 mũi lên. Tiếp theo đó là 2 mũi xuống và 2 mũi lên. Tiếp theo nó chính là 6 mũi đan vận thần. Thì tương tự các bạn cũng lấy ra cho mình 3 mũi ha, và đặt ở đằng trước. Chúng ta đan 3 mũi xuống. Sau đó đưa ngược 3 mũi đan trở lại kim trái, và tiếp tục đan 3 mũi xuống.
Sau đó thì các bạn đan cho mình 2 mũi lên và 2 mũi xuống, và cuối cùng là 3 mũi lên để kết thúc vòng đầu tiên. Thì ở vòng 2 các bạn chỉ đan mũi lên và mũi xuống, chúng ta không đan vặn thừng. Thì có một cái lưu ý là ở vòng 2 các bạn sẽ đan ở mặt trái, do đó là các mũi đan của chúng ta nó sẽ ngược lại với các mũi đan ở vòng 1, nghĩa là nếu vòng 1 các bạn đan mũi lên thì ở mặt vòng 2 các bạn sẽ đan mũi xuống. Thì làm sao để phân biệt thì các bạn để ý ở đây nè, nếu các bạn đan mũi lên thì các bạn sẽ thấy có một cái vòng nhô lên ở phía trước cái mũi đó, và nếu mũi xuống thì các bạn sẽ không thấy cái vòng đó ha. Thì khi các bạn lật lại mặt sau á thì các bạn sẽ thấy, nếu như các bạn không thấy vòng thì các bạn biết rằng là các bạn sẽ đan mũi xuống, và nếu như các bạn thấy cái vòng thì các bạn sẽ đan mũi lên ở đây nè, như ở đây nè. Như vậy thì khi các bạn nhìn ở đây các bạn sẽ biết là chúng ta sẽ đan 3 mũi xuống ha, thì chúng ta không thấy cái vòng nhô lên. Tiếp theo đó thì các bạn sẽ đan 2 mũi lên, sau đó là 2 mũi xuống, tiếp theo đó là các mũi lên tương ứng với cái vặn thừng á, thì chúng ta không đan vặn thừng ở đây, chúng ta chỉ đan mũi lên thôi. Thì có tất cả là 6 mũi lên. Sau khi các bạn đan 6 mũi lên xong thì các bạn sẽ thấy là chúng ta sẽ đan thêm 2 mũi xuống, tiếp tục là 2 mũi lên, sau đó là 2 mũi xuống. Cứ như vậy thì các bạn cứ căn cứ vào cái dấu hiệu mũi lên và mũi xuống để các bạn đan cho hết vòng ha. Sau khi đan vòng 2 thì chúng ta sẽ đan các vòng 3, 4, 5, 6. Thì các bạn vòng này các bạn cũng đan giống như chúng ta làm ở vòng thứ hai, là cũng cứ căn cứ vào cái dấu hiệu mũi lên và mũi xuống để chúng ta đan cho hết vòng. Thì đây là kết quả sau khi các bạn đan xong dòng 6. Thì từ dòng số 7 thì các bạn sẽ lặp lại dòng số 1 cho đến dòng số 6, cho đến khi các bạn đạt được độ dài mong muốn. Thì điều đó có nghĩa là ở dòng này các bạn sẽ thực hiện đan mũi lên rồi mũi xuống, đan vặn thừng cho đến hết dòng.
Và đây là kết quả sau khi mình đan xong 13 vòng. Thì các bạn có thể thấy ở đây, ở những chỗ mà chúng ta đan mũi lên thì nó sẽ lõm xuống, và nó làm nổi bật những cái mũi đan xuống, cũng như là ở những chỗ chúng ta đan mũi đạn vặn thừng. Mình hy vọng rằng là video này hữu ích cho các bạn. Chúc các bạn thành công. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just get